Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Game channel. Sheriff trong Doom 3. Trẻ con thật đáng yêu, ai mà chẳng thích ngắm những gương mặt bé bỏng phúng phính thiên thần ấy đúng không? Nhưng mà trong game kinh dị lại là chuyện khác. Sẽ chẳng có gì tử tế khi nghe thấy hai chữ trẻ con trong một game kinh dị cả. Tuy sinh sau đẻ muộn, Sheriff vẫn để lại nỗi ám ảnh to lớn cho các game thủ của dòng Doom, xuất hiện trong diện mạo nửa thân trên là đứa trẻ sơ sinh và nửa còn lại mang hình hài của một con côn trùng có cánh, tròng mắt đen với con ngươi trắng giả, đôi tay biến dạng như đôi càng với móng vuốt sắc nhọn. Ngay cả một người yêu trẻ con nhất cũng không thể mỉm cười khi nhìn thấy nó. Khủng khiếp hơn, tiếng kêu của nó thực sự nghe giống tiếng một đứa trẻ bập bẹ tập nói, càng làm cho sự khó chịu và cảm giác sợ hãi tăng lên gấp bội. Chưa hết, sinh vật này thường đi theo bầy để tấn công đồng loạt với cặp cánh xẻ gió xé thịt, bộ móng vuốt sắc nhọn sẵn sàng móc mắt và xé xác bạn trong cự ly gần với tốc độ chớp nhoáng. Nên dẫu đây không phải là thứ quái vật quá mạnh hay khó để tiêu diệt, nhưng vẫn đem đến nỗi kinh hoàng lẫn sự lo ngại cho người chơi trong Doom 3. Ngoài ra, cái tên Cherub còn được đặt theo tên những thiên sứ trẻ con từ Thiên Chúa Giáo. Thật là mỉa mai. Crawler trong Dead Space. Dead Space đã quá nổi tiếng với những thể loại necromorph kinh tởm, nhưng Crawler có thể được xem là sự kinh tởm nhất của mọi sự kinh tởm. Lần xuất hiện đầu tiên của nó ở Dead Space 2 là cùng với một người phụ nữ. Bà ta như đang dỗ dành một đứa trẻ. Rồi đột nhiên, chúng ta nghe thấy tiếng cười man dại của nó. Sau đó thì ai cũng đoán được rồi đấy. Người mẹ xấu số nổ tung cùng sự hả hê của con quái vật. Chỉ nhiêu đó cũng khiến chúng ta rợn tóc gáy. Khi được chiêm ngưỡng toàn bộ hình thù của nó, người chơi lại càng cảm thấy ghê sợ hơn. Một cái đầu trẻ con quá khổ gắn trên cái thân xác to phình chứa đầy chất nổ chết người. Đầu nó xoay ngược góc 180 độ, hai chi sau dính làm một nên chúng bò lết trong tư thế những con quỷ từ địa ngục. Thỉnh thoảng lại phát ra cái tiếng cười ghê rợn giống như tiếng khóc trẻ con. Trong Dead Space 3, Crawler được xác nhận là loài sinh ra từ người và lũ ngoài hành tinh. Với tốc độ di chuyển còn nhanh hơn những phần trước nhằm dọa chết khiếp người chơi, bọn Crawler tuy có độ phát nổ nhỏ nhưng tính sát thương vẫn cao. Dù rằng chúng không quá mạnh, một phát súng hay thậm chí những cú giẫm chân cũng có thể tiêu diệt lũ quái này. Nhưng tưởng tượng mà xem, giẫm nát đầu một thứ trông như trẻ sơ sinh trong khi chúng la hét, rõ ràng là một ký ức ám ảnh mọi cơn ác mộng của người bình thường. Kusabi Fatal Frame 2 Crimson Butterfly. Khi nói về các loại quỷ ma trong game thì chắc chắn chúng ta không thể bỏ qua Fatal Frame, series kinh dị nổi tiếng với việc bắt ma bằng máy ảnh. Nói về các thể loại ma cỏ trong Fatal Frame thì vô chừng, nhưng để chọn ra một cái tên nổi tiếng và gây ám ảnh nhất thì có lẽ là Kusabi trong Fatal Frame 2 và 3. Kusabi có tên thật là Seijiro Makabe, một học giả xui xẻo vô tình bị hiến tế cho nghi thức Crimson Sacrifice. Điều đáng nói ở đây là sinh vật hiến tế sẽ bị treo lên không và siết cho đến khi vỡ vụn toàn bộ xương trong cơ thể. Những người trong làng tin rằng vật hiến tế càng đau đớn thì nghi lễ càng thành công. Do đó, Kusabi còn được gọi là ma thắt cổ, với rất nhiều vết dây thừng cắt ngang dọc khắp người. Trong Fatal Frame 2, người chơi sẽ được thưởng thức một màn kinh dị với cảnh tượng C đứng cười như điên dại trên đống xác người. Sau đó, Kusabi sẽ lao ra và săn đuổi bạn tới cùng trời cuối đất. Đây là một con ma khủng bố nhất trong cả series Fatal Frame. Khi gần như không có thứ gì làm tổn hại được hắn, tất cả những nỗ lực chụp hình đều trở nên mờ tịch và giật lag điên cuồng. Chỉ cần bị Kusabi chạm vào người là lập tức bạn sẽ chết, kể cả có Stone Mirror, đồ vật giúp hồi sinh sau khi chết trong tay. Thành ra cuộc rượt đuổi với Kusabi đúng nghĩa là chạy trốn khỏi hồn ma, một thứ mà bạn không thể đánh lại, không thể chạm vào và cứ phải vắt chân lên cổ mà chuồn cho nhanh. Xét về độ khủng bố thì Kusabi chắc chắn là một trong những hồn ma trong game kinh dị và khủng hoảng nhất, kể cả về tiểu sử lẫn ảnh hưởng trong nó đem lại. Laura, The Evil Within. Nỗi kinh hoàng phần lớn của những người từng chơi qua The Evil Within phải nói đến phân cảnh Sebastian chơi trò cút bắt để mở từng cánh cổng được canh gác bởi sinh vật đầu người thân nhện này. Nó có khả năng dịch chuyển tức thời, di chuyển cực nhanh trên 8 cái chi đầy lông lá và móng vuốt nhọn hoắt. Và lỡ nếu nó bắt được bạn, xin chúc mừng, bạn đã trúng một sức massage đầu có kèm văng não ra ngoài đó mà. Đó là chưa kể tiếng thét đầy đinh tai nhức óc sẽ khiến dây thần kinh của bạn căng cứng mỗi khi bị nó rượt sát đít. Oái âm thay, sinh vật này lại có xuất thân là một thiếu nữ xinh đẹp và chính là chị gái của Ruvik, trùm cuối của game. Chẳng trách chi là kinh khủng đến vậy.
Laura vốn là cô con gái cả xinh đẹp của gia đình Victoriano và được miêu tả trong ký ức của Ruvik là một người hiền dịu, thấu hiểu và luôn chia sẻ với hắn. Mối quan hệ tình cảm của hai người được xác nhận là thậm chí vượt qua cả tình cảm gia đình bình thường. Tấn bi kịch xảy ra khi gia đình Victoriano mua lại vùng đất và trang trại mới dưới sự ganh ghét của dân bản xứ. Họ đã lập mưu hù dọa gia đình giàu có kia bằng cách phóng hỏa khu chuồng ngựa. Không may, đó chính là nơi chơi đùa yêu thích của hai chị em. Những kẻ phóng hỏa đã nghe tiếng la hét của bọn trẻ nhưng vẫn mặc kệ và ném đuốc thiêu rụi tất cả. Laura vì giúp đứa em trai thoát chết qua khe cửa sổ nên đã bỏ mạng. Trước khi chết, tiếng gào thét đau đớn đã hằn sâu vào tâm trí đứa em trai. Cùng chính nỗi căm hận của Ruvik đã đem Laura hồi sinh trong dáng vẻ quái vật nhện. Phải chăng Ruvik nghĩ rằng nếu có chân để leo trèo như loài nhện, chị gái mình đã không phải chết tức tưởi như thế? Alma trong Fear xuất hiện dưới hình dạng một cái bóng ma bé gái mờ ảo với một bộ đồ đỏ chót, khuôn mặt trắng bệch vô hồn với mái tóc đen nhánh che kín mặt. Alma Wade đóng vai nhân vật phản diện chính trong series Fear và là cơn ác mộng đối với bất kỳ game thủ nào. Mang trong mình một tài năng thiên bẩm và sức mạnh tâm linh to lớn, nhưng cuộc đời của Alma không có lấy một ngày tốt đẹp. Câu chuyện về Alma chính là một trong những thứ gây ám ảnh nhất thế giới game. Từ khi 3 tuổi, cô ta đã bị đem làm vật thí nghiệm bởi chính cha mình. 5 tuổi bắt đầu phản kháng, giết người. 7 tuổi bị cách ly. 8 tuổi bị cưỡng ép rơi vào trạng thái sống thực vật để tiện cho việc nghiên cứu. Mọi chuyện không dừng lại ở đó, vì Portman, nhân vật chính trong game Fear, là con của Alma khi cô mới 15 tuổi. Alma Wade chết khi vừa mới 26 tuổi, mang theo một nỗi căm thù tột cùng với Amacham Technology, tổ chức đã thực hiện các thí nghiệm khủng khiếp này lên người cô. Với cả tuổi thơ được nuôi dưỡng bằng nỗi đau đớn và sự thù hận ghê gớm, nên không có gì khó hiểu khi Alma là một hồn ma biểu tượng trong thế giới game. Trong Fear thì việc một cái bóng ma trong chiếc áo đỏ thẫm như máu lẫn khuất giữa những góc tối với điệu cười trẻ con đã khiến vô số game thủ tè ra quần. Cũng như phóng thẳng Fear từ một tựa game bắn súng chuyển sang thể loại kinh dị, nhất là khi người chơi biết cái thứ kia chính là mẹ của mình. Thật không còn bút mực nào để tả sự rùng rợn lúc đó cả. Alma Wade luôn được xếp hạng top đầu trong số các loại ma trong game khủng khiếp nhất, và nó thật sự chính xác đấy. The One Trader Outlast. Thực ra nếu xem xét theo đúng kỹ thuật thì The One Trader không thể được tính là ma trong game được, vì nó là tập hợp của hàng ngàn con chip nano nhỏ có khả năng điều khiển cơ thể. Nhưng đó chỉ là khi hoàn thành gần xong game, còn thực tế thì người chơi sẽ bị một vật thể vô hình, mắt thường không nhìn thấy được, phát ra tiếng rè rè khi lại gần, và cứ gặp nó là sẽ có người phải chết. The One Trader là thủ phạm gây nên cuộc đại thảm sát ở bệnh viện tâm thần núi Massive trong Outlast. Nó giống như là một bệnh dịch lan tràn khắp nơi và khiến cho các bệnh nhân phát điên tự giết hại lẫn nhau. The One Trader cũng trực tiếp gây ra rất nhiều cái chết khủng khiếp. Cảnh tượng nó tóm lấy và xé xác Jeremy Blair là một trong những trường đoạn ghê gớm nhất trong Outlast. Đúng như một bóng ma báo tử vô hình nhưng chết người, được tạo ra từ việc kích thích sống não của các vật thí nghiệm sống. Chừng nào vật chủ còn sống thì The One Trader còn tồn tại. Vì thế có thể coi nó như một hồn ma nhân tạo được sinh ra từ sự tàn nhẫn của con người. Khi hoàn thành, The One Trader có thể lang thang khắp nơi và nhập vào các sinh vật sống để điều khiển tâm trí của họ. Kẻ xấu số thậm chí không cảm nhận được đau đớn, và cứ như vậy phục vụ nó trong vô thức. Nếu có ý định thử xem The One Trader đáng sợ thế nào, hãy nhớ chơi series Outlast nhé, để biết ma trong game nó thực sự là như thế nào. Regenerator và Iron Maiden trong Resident Evil 4. Xuất hiện lần đầu tiên trong series Resident Evil ở bản 4, Regenerator lập tức trở thành một trong những con quái vật trong game ấn tượng nhất từng xuất hiện. Thời điểm mà người chơi gặp Regenerator khá là cổ điển, khi chúng ta tìm thấy nó dưới hình dạng một cái xác chết trên bàn mổ, để rồi sau đó con quái vật này sống lại và đuổi giết Leon. Regenerator là thể cộng sinh quái dị với một đống trùng Plagas được cấy vào trong cơ thể người. Chúng có thể tái tạo bất kỳ phần thân thể nào, miễn là đống nhân Plagas còn tồn tại. Ở lần đầu gặp mặt, phải đến 90% người chơi chả hiểu phải làm cách nào để giết được một con Regenerator, vì bắn kiểu nào nó cũng sống lại như đúng rồi. Cảm giác bất lực và tuyệt vọng trước một đối thủ không thể bị giết đã để lại ấn tượng sâu sắc không thể nào quên được. Thậm chí là Mọt lúc đó còn cuốn tay tới mức bắn cả một đống băng shotgun vào cả tứ chi Regenerator để rồi nhận ra con quái vật này nó vẫn hồi sinh như chưa có gì xảy ra. Về sau, Regenerator cũng được nâng cấp thành Iron Maiden với khả năng phóng gai từ trong người ra.
Thật sự là ai chơi Resident Evil 4 đều có những giây phút kinh hoàng khi lần đầu gặp con quái vật này. Phải đến mãi về sau thì mới biết vụ dùng kính ngắm tầm nhiệt để giết mấy cái nhân Plagueis. The Witch, Left 4 Dead bảo đảm phải đến 99% luôn là người chơi game lần đầu tiên gặp The Witch trong Left 4 Dead đều có kết cục cực kỳ thảm khốc, thường là bị chết một cách nhanh chóng hoặc cả team đều bị quét sạch. The Witch là một con quái vật khá độc đáo với hình dạng một người phụ nữ khá vô hại, ngồi giữa đường và khóc liên hồi. Tất nhiên đó chỉ là cái vỏ bọc che mắt thiên hạ mà thôi, còn thực tế thì không tươi đẹp tới vậy đâu. Do The Witch rất nhạy cảm với ánh sáng và sự hiện diện của loài người không bị nhiễm bệnh nên theo lý thuyết thì bạn có thể tắt hết đèn và nhẹ nhàng đi lẻn qua The Witch. Miễn sao không làm nó phiền thì chẳng sao cả. Khi cảm nhận được ánh sáng từ chiếc đèn pin hoặc người không bị nhiễm bệnh, The Witch sẽ gầm gừ và hướng về phía đối tượng nhằm cảnh báo nếu bạn lại gần nó sẽ không hề có một kết cục tốt đẹp. Nếu bạn nhận ra điều bất thường và lùi ra khỏi tầm nhìn của nó, The Witch sẽ dần trở về trạng thái khóc lóc. Và nếu người chơi vẫn tiếp tục cứng đầu vượt qua hay bắn vào The Witch, nó sẽ vừa hét vừa lao tới người chơi. Và chỉ cần một cú đánh từ đôi bàn tay xương sẩu đầy móng vuốt của The Witch, người chơi sẽ nhanh chóng đi chào ông bà ngay lập tức. Chính vì lý do này mà The Witch trở thành nỗi ám ảnh của rất nhiều game thủ Left 4 Dead trong lần đầu chơi. Một phần vì nó quá mạnh, một phần nữa là họ cũng không hề biết con quái vật trong game này nó ghê gớm ra sao. The Witch vì thế mà rất được hâm mộ. Trong bản Left 4 Dead 2 thì nó còn được nâng cấp bằng cách không ngồi một chỗ nữa mà vừa đi vừa khóc, hoặc không thì chắn ngang đường không cho ai qua lại cả. Vì lý do nào đi nữa, chắc chắn ai đã từng chơi Left 4 Dead cũng ít nhất một lần chết vì The Witch, nhất là lần đầu gặp mặt con quái vật trong game này. Silent Hill. Nhắc đến quái vật mà bỏ qua dòng game Silent Hill quả là một thiếu sót. Được xem như là một trong những game kinh dị hay nhất mọi thời đại, và mặc dù đã gần 20 năm kể từ ngày ra mắt, nhưng những con quái vật trong cốt truyện Silent Hill 2 vẫn khiến cho Mọt thật sự ấn tượng cả về cách tạo hình cũng như cách mà chúng tồn tại để thể hiện cho nội tâm các nhân vật trong game. Lisa, Silent Hill PT. Mặc dù dự án PT đã bị hủy bỏ bởi ân oán cá nhân giữa Hideo Kojima và Konami, thế nhưng không thể phủ nhận, Lisa vẫn sẽ theo ám bạn mỗi khi ngủ bởi vẻ ngoài khủng khiếp và bối cảnh đầy ghê rợn của hồn ma này. Từ bề ngoài có thể nhận thấy, lúc còn sống, Lisa có lẽ rất dịu dàng bởi hồn ma của cô luôn mỉm cười. Tuy nhiên, chiều cao đáng nể cùng một bên mắt phải bị mất và cách xuất hiện bất thình lình của cô sẽ khiến cho các game thủ trải nghiệm PT có những cảm giác mà không bao giờ muốn nhớ lại. Thêm vào đó, bộ váy trắng nhuốm bẩn bởi các vết máu khô cùng đôi chân máu me của Lisa cũng khiến cho người chơi có cảm giác rợn gáy mỗi khi cô xuất hiện. Đáng tiếc, phiên bản Silent Hill được xem là rùng rợn nhất trong lịch sử, dù chỉ mới được tung ra bản chơi thử, đã ra đi và chẳng biết bao giờ có thể xuất hiện trở lại. Abstract Daddy. Abstract Daddy có hình dạng như một khối thịt lầy nhầy nằm trên giường, tạo cảm giác có hai người đang nằm lên nhau, với một chiếc chăn phủ lên trên. Nếu nhìn kỹ hơn sẽ thấy Abstract Daddy giống như một nam một nữ đang tái hiện lại hành động tình dục, nhưng là theo hướng ngược đãi hoặc bạo hành, khi người nam tìm cách khống chế người nữ bên dưới với đôi tay để lộ ra phía ngoài rất rõ ràng. Con quái vật này di chuyển bằng cả 4 chân, nó cũng thể hiện cho 4 cái chân giường nhưng thay thế phần sau bằng cơ thể người. Ở phía bên dưới, Abstract Daddy còn có thêm 2 cái miệng lớn. Nó tấn công nhân vật chính là James bằng cách cố gắng đè lên và cố gắng nhấn đầu anh ta vào cái khe giữa miệng. Abstract Daddy trong cốt truyện Silent Hill 2 là thể hiện cho cha hoặc anh trai của Angela Orozco. Nó thể hiện qua sự ám ảnh về bạo hành và lạm dụng tình dục, với việc thân hình bên dưới luôn gào thét trong điên loạn, còn 2 cái miệng bên dưới chính là bộ phận sinh dục. Con quái vật này chính là ám ảnh tuổi thơ của Angela khi cô ta sợ hãi đàn ông bị chính cha và anh trai của mình lạm dụng. Nó còn thể hiện qua căn phòng với những bức tường thịt đi kèm các lỗ tròn và những thứ thò ra thụt vào, đánh dấu những lần mà Angela bị lạm dụng khi còn nhỏ. Bubblehead Nurse. Con quái vật này mang hình dạng của những nữ y tá với bộ đồ đặc trưng nhưng khiêu gợi hơn rất nhiều, với cái đút áo mở ra ở phần ngực và chiếc váy cực ngắn. Phần đầu của Bubblehead Nurse sưng vù lên với các vết máu chằng chịt và không hề mang một khuôn mặt cụ thể nào. Một điều kỳ dị nữa là cái đầu của nó gần như lộn ngược từ trên xuống dưới, với phần cơ thể rõ ràng duy nhất là xương cùng hàm răng đầy máu lộ ra ngoài. Nếu để ý kỹ hơn, chúng ta sẽ thấy các ngón tay của chúng gần như đã bị bó vào nhau. Trong cốt truyện Silent Hill 2 thì những con Bubblehead Nurse có dáng đi rất là kỳ cục, gần như là các cơn co giật liên tục. Bubblehead Nurse còn thể hiện cho ham muốn tình dục của James khi vợ mình ốm liệt giường thông qua những phần cơ thể mà chúng để lộ ra. Hơn nữa, khi con quái vật này chết đi, nó sẽ vô thức dạng 2 chân ra ngoài. Sở dĩ khuôn mặt của Bubblehead Nurse bị quấn trong một cái bọc
vì nó tái hiện cảnh James dùng gối đè chết ngạt vợ mình. Nó truyền tải qua một con quái vật trong nỗ lực tuyệt vọng của một người tìm cách giành lại sự sống của mình. Cuối cùng, con quái vật này có thể là sự mỉa mai của hệ thống y tế trong cốt truyện Silent Hill 2, khi các y tá đã không thể làm gì để chữa trị cho Mary và để mặc cho cô ta chết đi. Giống như bản thân James không còn quan tâm y tá đang chịu trách nhiệm cho vợ mình là ai, vì anh ta đã mất hoàn toàn niềm tin vào họ. Lion Figure là con quái vật đầu tiên mà James gặp trong cốt truyện Silent Hill 2. Lion Figure có hình dạng một nửa thân người bị bọc trong một tấm vải thịt nhớp nhúa, và phần dưới là đôi chân của người phụ nữ đi kèm một cái gì đó giống như cặp đùi có kích thước quá khổ. Hai bàn chân của Lion Figure chập vào nhau giống như một đôi giày cao gót bằng thịt, khiến cho mỗi bước đi siêu vẹo của nó vang lên những tiếng động như sắt thép cạ xuống nền xi măng. Trong cốt truyện Silent Hill 2 thì Lion Figure đại diện cho sự đau khổ của những con người bị bệnh triền miên, nằm bất lực trong chính cái bệnh viện mà James đang chăm sóc cho vợ mình. Nó thể hiện chính hiện trạng của Mary về bản thân mình khi căn bệnh đã dày vò cơ thể và biến cô ta thành một con quái vật kinh tởm. Nếu bạn để ý kỹ sẽ cảm giác Lion Figure hình như có một đôi tay nhưng đã bị trói chặt vào người, giống như các bộ đồ cách ly mà chúng ta hay thấy ở trên phim. Sự tồn tại của Lion Figure có hai ý nghĩa. Đầu tiên, nó là đại diện cho căn bệnh khiến cho Mary tự ghê tởm chính bản thân mình. Thứ hai, cũng là chính vì căn bệnh này mà James không thể chạm tay vào vợ, dần dần càng khiến nó trở thành gánh nặng tâm lý khủng khiếp đè nặng lên cả anh ta lẫn Mary. Trong một vài trường hợp khác thì Lion Figure còn mang hàm ý về ham muốn tình dục, khi đòn tấn công kiểu phun axit từ miệng của nó rất giống hành động giải tỏa của nam giới. Cụ thể ở đây là James khi anh ta phải trải qua một thời gian quá lâu không được gần gũi Mary. Mandarin. Tạo hình của Mandarin cũng gần giống như một người phụ nữ thông thường, với một bộ váy áo dính đầy máu đi kèm đôi bàn tay dài lòng khòng quá khổ và một cặp chân luôn treo lủng lẳng một cách vô nghĩa. Toàn bộ khuôn mặt và hai bàn tay của Mandarin giống như những chiếc môi khổng lồ, thứ giúp chúng bám vào các song sắt để tự treo mình lên không. Điều đặc biệt trong cốt truyện Silent Hill 2 là đám Mandarin không bao giờ xuất hiện trên mặt đất, mà chúng tự treo mình lên các tấm lưới sắt. Trong cốt truyện Silent Hill 2, Mandarin thể hiện cho sự bất lực, bị cầm tù và đau khổ. Bản thân những con quái vật này không được bước đi trên mặt đất mà luôn treo mình ở những chỗ tăm tối. Nó cũng giống như tâm trạng tuyệt vọng của James khi phải chăm sóc cho Mary. Đó luôn là bị tra tấn tinh thần và tới một lúc nào đó sẽ sụp đổ. Giống như cái cách mà đám Mandarin bị tiêu diệt, đó là rơi xuống mãi mãi ở hố sâu bên dưới. Phần mặt và cánh tay của Mandarin có hình đôi môi cũng là tâm lý tội lỗi của James khi tự tay kết liễu mạng sống vợ mình. Nó ám ảnh anh ta mãi và luôn luôn vang vọng. Đó là lý do tại sao Mandarin lại dùng mép môi của mình bám lên lưới sắt, vì nó chênh vênh hệt như thể trạng của James vậy. Cuối cùng, Mandarin còn là khao khát của James về tình dục, khi anh ta không thể chạm vào vợ mình mà chỉ có thể nhìn cô ta từ đằng xa. Mannequin và Pyramid Head. Tại sao Mọt lại xếp hai con quái vật này chung một mục? Vì trong cốt truyện Silent Hill 2, chúng gần như là đại diện cho toàn bộ những gì tinh túy nhất của game, cũng như có mối liên hệ mật thiết cùng với nhau. Mannequin đúng như tên gọi là một con quái vật có hình dạng giống như hình nộm, nhưng chỉ là nửa thân dưới của phụ nữ với 4 cái chân và 2 cái đằng sau dùng để di chuyển, 2 cái đằng trước để tấn công. Nếu để ý kỹ thì sẽ cảm thấy như Mannequin đang mặc một cái quần tất của phụ nữ, cũng như trên người nó có rất ít vết máu như các con quái vật khác. Mannequin là đại diện rõ ràng nhất cho tính sắc dục trong cốt truyện Silent Hill 2. Chúng tồn tại với một mục đích duy nhất là thỏa mãn ham muốn tình dục từ trí tưởng tượng của James, cũng như tình cảnh của anh ta trong game. Cũng chính vì lý do đó mà Mannequin chỉ là duy nhất một cặp chân, cũng như phần hông của người phụ nữ. Vì đó vốn là tất cả những gì mà con quái vật này tồn tại. Mannequin không có tay và cũng không có mặt. Nó thể hiện cho sự bất lực của người phụ nữ, giống như lúc hai con Mannequin bị Pyramid Head xử lý, hay phút cuối đời của Mary trước khi bị chồng mình đè ngạt thở tới chết. Pyramid Head, một phần khác, là con quái độc đáo và tuyệt vời nhất của cốt truyện Silent Hill 2, cũng như cả series. Một gã đao phủ với chiếc đầu tam giác quái gở tấn công bất cứ thứ gì xuất hiện trong game, bao gồm cả quái vật. Không giống như các con quái vật khác trong game, thường là thể hiện một phần hoặc biểu trưng thứ gì đó trên cơ thể con người. Pyramid Head gần như là một bản sao hoàn hảo của con người. Một gã đàn ông to lớn với vũ khí trên tay, gieo rắc cái chết. Bản thân Pyramid Head chính là phản ánh trực diện tâm hồn của James, mặc cảm tội lỗi của anh ta khi đã chính tay giết chết vợ mình. Nó xuất hiện lặp đi lặp lại liên tục để nhắc cho anh ta nhớ về tội lỗi của mình. Bản thân con quái vật này cũng giống như toàn bộ thị trấn trong cốt truyện Silent Hill 2.
Chúng tồn tại dưới bản ngã của James, phản ánh những thứ gì mà anh ta đã trải qua trong suốt quãng thời gian chăm sóc vợ trên giường bệnh. Pyramid Head chính là James, hay nói chính xác hơn là một phần trong con người của anh ta. Con quái vật này tấn công, tàn sát cũng như lạm dụng tất cả các sinh vật mà nó gặp. Điển hình nhất là cảnh Pyramid Head xử 2 con mannequin theo tư thế đậm chất tình dục. Nó là phần bạo lực của James khi anh ta tự tay giết chết vợ mình. Mặt tối của anh ta sau thời gian dài bị kìm hãm về cả tâm lý, tinh thần lẫn sinh lý. Pyramid Head như một cách phản ánh khác về con người của James, như cái cách mà khối kim tự tháp to đùng trên đầu che khuất khuôn mặt của nó, đại diện cho việc James không thể chấp nhận sự thật. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.